Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại chuyên mục giới thiệu và nhận định sớm các nhân vật của Reverse 1999. Ở phiên bản 2.2 của server CN, nhà phát hành đã cho ra mắt thêm một nhân vật giới hạn thứ 3 của game, đó chính là Anjo-Nala. Vì là một nhân vật giới hạn, nên là Anjo-Nala sẽ có rất nhiều điểm thú vị, và mình cũng spoil luôn cho các bạn về việc cô nàng là một nhân vật vô cùng mạnh mẽ. Vậy để biết Anjo-Nala mạnh ra sao, hãy cùng mình tìm hiểu ngay qua video này. Lưu ý rằng đây chỉ là những nhận định từ trải nghiệm vô cùng sớm của bản thân mình và có thể không còn chính xác trong tương lai. Vậy nên video chỉ mang tính chất định hướng và hãy xem với một tinh thần thoải mái nhất. Bắt đầu nào! Anjo-Nala được định hướng là một nhân vật hỗ trợ sát thương trong đội hình, nhưng có khả năng gây sát thương hộ luôn cho chủ lực chính. Cô nàng mang thuộc tính Beast và gây sát thương Mental Dam. Điểm đặc trưng của Anjo-Nala chính là hiệu ứng khế ước, cho ra nhiều loại hiệu ứng vô cùng đặc biệt. Khi ở Inside Mode, Anjo-Nala sẽ ký kết một khế ước với một đồng minh trong đội hình. Và tùy thuộc vào thuộc tính của đồng đội đó mà cả Anjo-Nala và người lập khế ước sẽ nhận một số hiệu ứng đặc trưng. Nếu người lập khế ước mang thuộc tính Spirit và Intellect, thì khế ước được nhận là Spirit and Flesh, tăng 4% attack và 4% max HP cho cả hai người. Nếu người lập khế ước mang thuộc tính Beast và Blend, thì khế ước đó sẽ là Bone and Blood, tăng 8% sát thương bạo kích và 8% Reality Depth cho cả hai. Còn nếu người lập khế ước mang thuộc tính Star và Mineral, thì khế ước đó sẽ là Form and Shadow, tăng 8% tỷ lệ bạo kích và Mental Depth. Về căn bản, các loại khế ước đều là một loại Special Buff. Và nếu người lập khế ước bị tiêu diệt trong trận chiến, thì ở đầu hiệp sau, Anjo-Nala sẽ tìm tới một đồng minh khác để lập khế ước mới. Bên cạnh đó, người lập khế ước sẽ không thể nhận được Moxie, cũng như không thể dùng được kỹ năng Ultimate. Và lượng Moxie mà người đó nhận được sẽ được chuyển hết cho Anjo-Nala. Khi này, giới hạn Moxie của Anjo-Nala sẽ trở thành 12 điểm, và cô nàng chỉ cần 8 điểm là đã có thể lấy được thẻ Ultimate. Nghe thì có vẻ hơi bóp, nhưng trên thực tế, đây lại là một hiệu ứng có lợi, bởi đặc trưng Ultimate của Anjo-Nala sẽ cho phép thi triển đồng thời cả Ultimate của cô và người lập khế ước, khiến cho trung bình mỗi Ultimate chỉ mất 4 điểm Moxie và tiết kiệm được 1 điểm hành động. Tuy nhiên, Ultimate của cả hai sẽ được thi triển đồng thời ở hiệp sau, nên là người lập khế ước sẽ mất tính chủ động trong việc thi triển chiêu cuối. Mình sẽ nói rõ hơn về chiêu thức này ở phần sau. Lưu ý rằng, Moxie nhận được từ bất kỳ nguồn nào cho người lập khế ước đều có thể chuyển cho Anjo-Nala, từ các hiệu ứng gia tăng Moxie hay là các nguồn buff Moxie và di chuyển thẻ kỹ năng. Và đó là tổng quan về các hiệu ứng khế ước, một loại hiệu ứng hoàn toàn mới của game. Bây giờ, hãy đi ngay vào chi tiết về bộ kỹ năng để tìm hiểu những điều thú vị của cô nàng. Kỹ năng thứ nhất là Twin Phantoms, một kỹ năng loại channel hay còn gọi là niệm chú. Khi thi triển, Anjo-Nala sẽ vào trạng thái Him trong vòng 7 hiệp. Và sau 7 hiệp đó, cô nàng sẽ thi triển đòn tấn công Angel Temptation, gây một lượng lớn sát thương Mental Dam cho toàn bộ phe địch. 7 hiệp thì nghe có vẻ dài, nhưng Anjo-Nala có thể rút ngắn số hiệp qua một số hiệu ứng liên quan. Đầu tiên, nếu cô nàng đã ở trong trạng thái Him, thì khi thi triển một trong hai loại thẻ kỹ năng thường sẽ giảm một hiệp cho Him. Kể đến, hiệu ứng Inside 3 cho phép người lập khế ước khi thi triển kỹ năng sẽ giảm ngay một hiệp của Him cho Anjo-Nala. Lưu ý rằng, chỉ những kỹ năng thường hoặc Ultimate mà sử dụng mất điểm hành động của người lập khế ước mới có thể giảm hiệu lực của Him. Còn những kỹ năng dạng đòn đánh theo sau hay là thẻ kỹ năng của Aegis đều không được tính cho hiệu ứng này. Còn về đòn tấn công Angel Temptation, thì đây là một đòn đánh theo sau, gây một lượng khá lớn sát thương Mental Dam cho toàn bộ phe địch và áp dụng thêm hiệu ứng cho những kẻ địch đó. Về chi tiết thì mình sẽ nói rõ hơn ở phần sau. Kể đến, kỹ năng thứ hai là Fist of Lust, một loại debuff đơn mục tiêu. Khi thi triển, Anjo-Nala sẽ tấn công một mục tiêu chỉ định, gây một lượng khá sát thương Mental Dam cho kẻ địch đó. Hơn nữa, ứng với mỗi loại negative status có trên kẻ địch, thì đòn tấn công được gia tăng thêm một lượng khá scale sát thương. Lưu ý rằng, những negative status có cùng loại thì hiệu ứng gia tăng chỉ được tính một lần. Ví dụ như khi kẻ địch đang có nhiều cộng dồn Poison, nhưng chỉ được tính là một loại debuff Poison, nên là cô nàng chỉ được cộng thêm 40% Mental Dam cho đòn tấn công. Bên cạnh đó, nếu Anjo-Nala trong trạng thái Him, thì cô nàng sẽ được giảm một hiệp của Him như mình đã nêu ở trên. Ngoài ra, Anjo-Nala còn áp dụng thêm một debuff có tên là Titillated cho kẻ địch bị trúng chiêu. Đây là một loại negative status, có tác dụng làm giảm 10% sát thương gây ra của kẻ địch đó. Debuff có thể cộng dồn lên 3 tầng. Và khi đến tầng thứ 3 thì Titillated sẽ được chuyển hóa thành debuff Captivated, một loại debuff dạng Control. Kẻ địch có hiệu ứng này sẽ bị giảm 10% chỉ số attack và không thể hành động. Đồng thời, Anjo-Nala sẽ được gia tăng thêm một lượng chỉ số attack bằng đúng với lượng giảm attack đó.
Lưu ý rằng cộng dồn của Tidelated chỉ là một bộ đếm hiệu ứng, nên là sẽ không cộng dồn lượng giảm sát thương của kẻ địch. Có nghĩa là ở mấy cộng dồn thì kẻ địch cũng chỉ giảm 10% sát thương. Bên cạnh đó thì khi kỹ năng Fist of Blood tấn công kẻ địch thì kỹ năng sẽ gây sát thương trước, sau đó mới áp dụng hiệu ứng Captivated, nên là Anjonala sẽ không được tăng tấn công cho đòn đánh này. Và nếu mục tiêu địch bị tiêu diệt thì buff tấn công cũng sẽ không còn hiệu lực. Kể đến là ultimate của Anjonala có tên là Interwoven Dreams. Khi thi triển, cô nàng và người lập khế ước sẽ rơi vào trạng thái channel trong vòng một hiệp và cả hai đều không thể hành động. Sau đó, ở đầu hiệp tiếp theo, người lập khế ước sẽ bị giảm ngay 50% lượng HP hiện tại. Đồng thời, thi triển lần lượt ultimate của cả người lập khế ước và Anjonala. Về ultimate của Anjonala thì cô nàng sẽ áp dụng 2 debuff ngẫu nhiên từ bộ Collection of Debuff, sau đó gây một lượng khá lớn sát thương mental damage cho toàn bộ phe địch. Hơn nữa, với mỗi loại hiệu ứng negative status có trên kẻ địch thì đòn đánh sẽ được tăng thêm 60% sát thương mental damage, giống như kỹ năng Fist of Blood. Trong bộ Collection of Debuff thì có 7 loại debuff. Về chi tiết các bạn có thể tham khảo như trên hình. Cả 7 loại debuff đều là negative status và sẽ áp dụng trước khi Anjonala thi triển ultimate. Do vậy, cô nàng sẽ nhận được lượng gia tăng scale từ hiệu ứng này. Không chỉ vậy, vì đây là đòn tấn công đa mục tiêu nên là hiệu ứng sẽ tính tất cả các loại debuff có trên toàn bộ phe địch. Ví dụ như có 2 kẻ địch trong trận, mỗi kẻ địch có 2 loại debuff khác nhau, thì thay vì tính là 2 loại debuff, đòn tấn công sẽ tính 4 loại debuff và nhận thêm 240% mental damage cho đòn đánh. Do đó, ultimate sẽ đặc biệt hiệu quả trong những ải đấu có đông kẻ địch. Bên cạnh đó, có một điểm đặc biệt của kỹ năng này, đó chính là 2 ultimate được sử dụng vào đầu hiệp tiếp theo đều được coi là đòn đánh theo sau và có thể nhận tất cả hiệu ứng liên quan tới extraction. Vì lẽ đó, ultimate của người lập khế ước sẽ không giảm hiệu lực của him như mình đã nêu ở trên, bởi hiệu ứng không tính cho đòn đánh theo sau. Kể đến, về một số hiệu ứng insight khác của Anjonala, thì insight 2 sẽ cho cô thêm 15% sát thương bạo kích khi vào trận, một lượng chỉ số khá cơ bản. Còn ở insight 3 thì còn có thêm một hiệu ứng đặc biệt khác dành cho người lập khế ước, đó chính là nếu như Anjonala đang ở trong trạng thái him, thì khi người lập khế ước thi triển kỹ năng thường, cô nàng sẽ nhận thêm hiệu ứng dựa trên thuộc tính của người đó. Với thuộc tính Spirit và Intellect thì Anjonala sẽ thi triển ngay kỹ năng Fist of Blood cấp 1 sao cho kẻ địch có phần trăm máu thấp nhất. Kỹ năng này sẽ được coi là đòn đánh theo sau và có thể kích hoạt đầy đủ hiệu ứng của một kỹ năng Fist of Blood thông thường. Có nghĩa là cũng có thể giảm hiệu lực của him và áp dụng Tidelated cho kẻ địch. Còn với thuộc tính Beast và Blend thì Anjonala sẽ nhận thêm một điểm moxie cho mỗi kỹ năng thường từ người lập khế ước. Và với thuộc tính Star và Mineral thì Anjonala sẽ thi triển ngay đòn tấn công Angel Temptation, gây một lượng khá lớn sát thương mental damage cho toàn bộ phe địch và áp dụng thêm hiệu ứng mà mình sẽ đề cập ở phần sau. Nhìn chung, ứng với mỗi loại thuộc tính của người lập khế ước thì sau khi người đó sử dụng kỹ năng, Anjonala sẽ có những hiệu ứng khác nhau. Điều này sẽ ảnh hưởng mạnh mẽ tới lối chơi của Anjonala khi đi chung với những đồng đội khác nhau. Ví dụ như khi người lập khế ước mang hệ Spirit hay Intellect thì cô nàng sẽ hướng tới việc gây sát thương chính qua kỹ năng Fist of Blood, một kỹ năng gây sát thương đơn mục tiêu, nên là lối chơi sẽ có hiệu quả khi đi trong những ải đấu ít kẻ địch. Còn khi người lập khế ước mang hệ Star hay Mineral thì Anjonala sẽ hướng tới kỹ năng đòn đánh theo sau Angel Temptation, một kỹ năng gây sát thương đa mục tiêu, nên là khi này hiệu ứng sẽ mang lại giá trị tốt trong những ải đấu đông kẻ địch. Còn khi người lập khế ước mang hệ Beast hay là Blend thì Anjonala sẽ hướng tới ultimate của cả hai người, do đặc trưng tích lũy moxie nhanh từ Insight 3. Tuy nhiên, lượng sát thương từ lối chơi tập trung cho ultimate sẽ không lớn bằng so với hai lối chơi trên trong những ải đấu thông thường. Thế nhưng, trong những ải đấu đặc trưng như A Series of Dust thì lối chơi này có thể đem lại hiệu quả tốt, giúp cho Anjonala có thể thi triển ultimate mỗi hiệp gây sát thương đột phá. Nhìn chung, trong những ải đấu 1 đến 2 mục tiêu thì người lập khế ước thuộc hệ Spirit và Intellect sẽ mang lại hiệu quả. Còn trong những ải đấu 3 đến 4 mục tiêu thì khế ước cho nhân vật thuộc hệ Star và Mineral sẽ đem lại giá trị tốt. Còn về hệ Beast và Blend thì sẽ có hiệu quả trong những ải đấu đặc trưng như A Series of Dust với điều kiện thi triển ultimate mỗi hiệp. Bên cạnh đó, hãy nói thêm một chút về đòn đánh theo sau Angel Temptation. Đòn đánh này sẽ được thi triển khi một trong hai điều kiện được đáp ứng. Đó là khi Anjonala hết hiệu lực của him và khi người lập khế ước thuộc hệ Star và Mineral thi triển kỹ năng thường của họ. Đối với trường hợp người lập khế ước sử dụng kỹ năng thường thì Anjonala sẽ thi triển Angel Temptation ngay sau đòn tấn công đó, gây 150% sát thương mental damage và áp dụng Tidelated lên toàn bộ phe địch. Còn đối với trường hợp Anjonala hết hiệu lực của him thì cô nàng sẽ gây thêm 250% sát thương mental damage, nghĩa là bằng 400% mental damage cho đòn đánh. Đồng thời, đòn đánh sẽ áp dụng ngay debuff Captivated cho toàn bộ phe địch.
Có một điểm khá hay của hiệu ứng này là khi đòn đánh, tấn công và áp dụng Captivated đa mục tiêu thì Anjonala sẽ lấy được chỉ số attack cộng thêm từ tất cả mục tiêu đó. Ví dụ như khi có 3 kẻ địch có 1000 điểm attack và Captivated sẽ làm giảm 10% lượng attack là 100 điểm thì Anjonala sẽ nhận tổng cộng 300 điểm attack từ 3 kẻ địch đó. Thế nên hiệu ứng này sẽ trở nên tối ưu trong những môi trường đông kẻ địch. Và đó là tổng quan về bộ kỹ năng của Anjonala. Tổng kết lại thì sau khi trải nghiệm cô nàng, mình đánh giá đây là một nhân vật có lượng sát thương vô cùng mạnh mẽ. Lượng sát thương đến từ 3 nguồn chính, tương ứng với 3 loại hiệu ứng của người lập khế ước. Đó chính là từ kỹ năng Fist of Lust, từ đòn đánh theo sau Angel Temptation và từ kỹ năng Ultimate. Bên cạnh đó, Anjonala còn có tần suất thi triển chiêu thức dày đặc do hiệu ứng từ Inside 3. Hơn nữa, cô nàng còn được gia tăng đáng kể lượng skill sát thương đối với mỗi loại Negative Status. Điều này dẫn đến việc lượng sát thương của Anjonala trở nên vượt trội. Và trong một vài trường hợp, nó còn vượt qua cả lượng sát thương của chủ lực chính. Trên thực tế, ta sẽ ưu tiên sử dụng kỹ năng của người lập khế ước trong vận hành để có thể tối ưu hóa hiệu ứng từ Inside 3. Còn Anjonala thì sẽ chỉ cần tập trung vào việc tối ưu hiệu lực của trạng thái Him. Thế nên, về vận hành, cô nàng chỉ cần chú ý tới việc sử dụng thẻ channel đúng thời điểm là được. Kể đến, hãy cùng mình tìm hiểu về những nhân vật có thể ghép cặp với Anjonala trong chiến đấu. Như mình đã phân tích ở trên, thì ta sẽ ưu tiên sử dụng kỹ năng của người lập khế ước nhiều hơn. Do vậy, những nhân vật có tần suất thi triển thẻ kỹ năng thường cao đều có thể mang lại hiệu quả khi đi cùng cô nàng. Đối với chủ lực chính, có thể kể đến Lucy, Yunazi hay là Marcus đều là những chủ lực phù hợp. Tuy nhiên, với đặc trưng là một nhân vật hỗ trợ đa dụng, thì cô nàng cũng có thể đi cùng với các chủ lực khác mà vẫn đem lại hiệu quả. Còn về những hỗ trợ đi cùng trong đội hình 4 người, thì những nhân vật có thể cung cấp thêm debuff negative status đặc trưng đều có thể đem lại hiệu quả hỗ trợ tốt. Còn đối với hỗ trợ hồi phục, do cô nàng sở hữu kỹ năng Ultimate rút đi nửa cây máu của đồng đội, nên là ta sẽ cần những healer có lượng hồi phục lớn và ưu tiên hồi phục đơn mục tiêu, ví dụ như là Villa hay là Zenice. Tuy nhiên, Tooth Fairy cũng sẽ đem lại hiệu quả tốt với khả năng cung cấp thêm debuff cho kẻ địch. Còn những hỗ trợ hồi phục khác không có thêm hiệu ứng gia tăng sát thương đều có thể được sử dụng, đảm bảo duy trì hiệu quả đội hình của bạn là được. Bên cạnh đó, Kakania cũng sẽ là một sự lựa chọn tốt trong vị trí giảm tải sát thương gánh chịu cho đội hình. Kể đến, hãy cùng tìm hiểu về vấn đề xây dựng chỉ số cho cô nàng. Với đặc trưng là một nhân vật gây sát thương lớn, thì Anjonala sẽ hướng tới những chỉ số tăng cường sức mạnh cho bản thân. Điển hình như là chỉ số attack, chỉ số bạo kích, đam bonus, penetration rate, incantation mine và ultimate mine, hay những hiệu ứng giảm phòng thủ. Incantation mine và ultimate mine sẽ được ưu tiên tùy trường hợp. Nếu người lập khế ước mang thuộc tính beast hay blend, thì cô nàng sẽ hướng tới lối chơi tập trung cho ultimate. Từ đó, chỉ số ultimate mine sẽ được ưu tiên hơn. Còn nếu người lập khế ước mang các thuộc tính còn lại, thì Anjonala sẽ ưu tiên chỉ số incantation mine nhiều hơn. Về resonance, các bạn có thể tham khảo một trong hai phương án sau, với một phương án có lượng tỷ lệ bạo kích lớn hơn một chút giúp ổn định lượng sát thương của Anjonala. Còn về pattern của resonance, thì các bạn có thể lựa chọn một trong hai phương án như trên hình, tăng cường incantation mine hoặc ultimate mine tùy thuộc vào đội hình và lối chơi như mình đã đề cập ở trên. Đối với các phương án sidekip thì không thể không kể đến trấn 6 sao mới, Transcendent Love. Sidekip có lượng chỉ số attack ở mức cao, cùng dòng phụ cũng gia tăng thêm phần trăm attack. Đồng thời, nội tại gia tăng đáng kể chỉ số bạo kích và đam bonus nếu người trang bị trong trạng thái niệm chú hay có khế ước với một đồng minh khác. Vì lẽ đó, sidekip có hiệu ứng rất đặc trưng dành cho Anjonala và là sự lựa chọn best in slot dành cho cô nàng. Tuy nhiên, nếu như bạn không thể sở hữu sidekip trấn, thì các sự lựa chọn thay thế như Same Old Story, Outside the City và Blaspheme này đều đem lại hiệu quả khá tốt. Còn về sự lựa chọn sidekip 5 sao, thì Yearning Desire và Silent Gaze là những sự lựa chọn chấp nhận được cho những ai không đủ tài nguyên để có thể tiếp cận những sidekip cao cấp hơn. Cuối cùng, hãy cùng mình tìm hiểu về portrait của Anjonala. Cô nàng có một bộ portrait rất đặc trưng, thể hiện qua việc gia tăng sức mạnh cho từng loại hiệu ứng khác nhau của người lập khế ước. Điều đó cũng có nghĩa là ngưỡng tăng trưởng sức mạnh của từng mốc sẽ phụ thuộc vào đội hình của cô nàng. Ở portrait 1, cô nàng được gia tăng số lần kích hoạt của Angel Temptation khi lập khế ước với nhân vật hệ Star và Mineral. Đồng thời, lượng skill căn bản của đòn đánh này cũng được gia tăng lên 250% mental dam. Vì lẽ đó, portrait đem lại hiệu quả vô cùng lớn đối với những trường hợp cô nàng ghép cặp cùng nhân vật hệ Star và Mineral. Còn những trường hợp khác thì sẽ đem lại hiệu quả không đáng kể. Và ở portrait 2, sau khi hoàn thành niệm chú cho trạng thái Him, thì mức tăng sát thương của Angel Temptation được tăng lên 375% mental dam. Đồng thời, mức giảm attack của debuff Captivated cũng tăng lên 15%.
Chính vì thế, Pochet 2 sẽ đem lại hiệu quả tốt khi cô nàng hướng tới việc tăng cường giảm hiệu lực của him. Đồng nghĩa với việc những nhân vật lập khế ước thuộc hệ Intellect và Spirit sẽ đem lại hiệu quả tốt cho mốc Pochet này. Còn ở Pochet 3, cô nàng sẽ được gia tăng đáng kể lượng skill sát thương cho Ultimate. Đồng thời, lượng hồi phục Musi ở Inside 3 cũng được tăng lên 2 điểm. Vì lẽ đó, Pochet 3 gia tăng sát thương mạnh mẽ khi Anjonala lập khế ước với hệ Beast hoặc Blend, hướng tới lối chơi tập trung cho Ultimate. Còn ở Pochet 4, chỉ số căn bản của các loại hiệu ứng từ Inside 1 sẽ được tăng cường. Đồng thời, chỉ cần 2 cộng dồn thì Deleted là có thể chuyển hóa thành debuff Captivated. Nhìn chung, đây là Pochet đem lại độ linh hoạt cho từng lối chơi, nên là không có sự tăng trưởng đáng kể. Khi gặp cặp với nhân vật hệ Star và Mineral thì có thể đem lại hiệu quả cao hơn một chút do lượng tăng chỉ số cho tỷ lệ bạo kích. Còn ở Pochet 5, Ultimate của Anjonala có thể áp dụng 4 debuff từ bộ Collection of Debuff của cô nàng. Đồng thời, lượng bổ sung skill cho mỗi negative status lên tới 140% mental dam. Đây là một Pochet vô cùng mạnh mẽ, cải thiện đáng kể lượng sát thương từ Ultimate của cô nàng. Từ đó, khiến cho 3 lối chơi đều có sự gia tăng vượt trội và lối chơi theo Ultimate có sự tăng trưởng lớn nhất. Vì lẽ đó, Pochet 5 là một Pochet rất giá trị dành cho Anjonala. Tổng kết lại thì sau khi trải nghiệm Anjonala, mình đánh giá cô nàng là một nhân vật gây sát thương rất vượt trội. Bộ kỹ năng mang lại nhiều cơ chế đặc trưng và thú vị, đi cùng với lối vận hành không quá khó khăn để có thể làm quen. Tuy nhiên, bộ kỹ năng sẽ chia ra 3 cách lập khế ước rõ ràng, khiến cho lượng sát thương của cô nàng sẽ phụ thuộc khá lớn vào cách sắp xếp đội hình. Thế nhưng, dù cho ở lối chơi nào thì mình đều đánh giá lượng sát thương của Anjonala ở mức rất cao. Chính vì thế, các bạn có thể chuẩn bị trước và hướng tới việc sở hữu cô nàng trong những bản cập nhật sắp tới. Và trên đây là những chia sẻ của mình về nhân vật giới hạn mới, Anjonala. Nếu các bạn cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn like và subscribe để mình có thêm động lực làm video. Chúc các bạn có một buổi sáng, buổi trưa và buổi tối tốt lành. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại!